Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập trước, chúng ta đã thấy Vương Lâm bị đám lão quái truy đuổi tới mức phải bỏ Liên Minh Tinh Vực và chạy tới La Thiên Tinh Vực. Thế nhưng không lâu nữa, Vương Lâm rốt cuộc cũng có đủ thực lực và quay trở về, một lần nữa đường đường chính chính giao chiến cùng đám lão quái. Vậy thì tại sao khi Vương Lâm lấy thân phận chính phẩm lôi tiên trở về Thiên Vận Tông, Thiên Vận Tử và Lăng Thiên Hậu lại vô cùng kinh ngạc? Hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu mọi thứ ở trong video này các bạn nhé. Đầu tiên, các bạn có nhớ không? Ngày đó, dưới sự chứng kiến của nhiều đại năng, Vương Lâm đã thành công thoát thân và đi tới La Thiên Tinh Vực. Thế nhưng, Thiên Vận Tử dù ra tay, thế nhưng vẫn chưa gọi là truy sát. Dựa vào khả năng suy diễn của bản thân, ông ta đã sớm nhìn thấu thiên cơ, tính ra rằng đến ngày tử khí phủ kín bầu trời, Vương Lâm nhất định sẽ quay trở lại. 500 năm trôi qua, mọi chuyện cuối cùng cũng diễn ra đúng như những gì Thiên Vận Tử dự liệu. Tuy nhiên, điều ông ta không thể ngờ tới là Vương Lâm của 500 năm sau đã hoàn toàn khác xưa. Khi rời đi, Vương Lâm mới chỉ ở cảnh giới vấn đỉnh sơ kỳ, nhưng lúc trở về, tu vi đã đạt tới Quy Niết sơ kỳ. Tốc độ tăng tiến vượt bậc như vậy là điều cực kỳ hiếm thấy trong toàn bộ lịch sử tu chân. Sở dĩ Vương Lâm có thể tiến bộ nhanh đến thế là nhờ hàng loạt cơ duyên lớn. Trước tiên, hắn hấp thụ tu vi được ngưng tụ trong nửa thân huyết nhục của huyết tổ, từ đó liên tiếp đột phá tới cảnh giới dương thực. Sau đó, hắn hấp thu nguyên lực của Diêu Băng Vân, thuận lợi bước vào Quy Niết sơ kỳ. Tiếp đến, hắn còn nhận được sự truyền thụ nguyên lực toàn lực từ Viêm Lôi Tử. Chỉ cần ý cảnh đạt tới viên mãn, hắn hoàn toàn có thể đột phá lên Quy Nhất trung kỳ. Không chỉ vậy, Vương Lâm còn hấp thu tinh điểm cổ thần của La Trần, khiến bản tôn trực tiếp thăng cấp thành cổ thần vương tộc Nam Tinh. Vào thời điểm đó, thực lực của hắn đã đạt đến mức đủ sức đối kháng với các tu sĩ cảnh giới Tịnh Niết. Đây cũng chính là chỗ dựa lớn nhất giúp Vương Lâm dám quay lại Thiên Vận Tông để đối mặt với những ân oán năm xưa. Dù tu vi cảnh giới của Vương Lâm vẫn chưa thể sánh bằng Thiên Vận Tử hay Lăng Thiên Hầu, nhưng muốn lấy mạng được hắn cũng không phải chuyện dễ dàng. Khi Lăng Thiên Hầu lần đầu biết tin Vương Lâm xuất hiện tại Thiên Vận Tông, ý nghĩa đầu tiên xuất hiện trong đầu ông ta chính là bắt giữ đối phương. Nỗi hận vì đệ tử bỏ mạng thảm hại tại Yêu Linh Chi Địa cùng việc Tiên Phủ lệnh bài bị cướp đoạt vẫn luôn canh cánh trong lòng. Ông ta muốn nhân cơ hội này đòi lại cả vốn lẫn lãi. Thế nhưng khi tận mắt cảm nhận được khí tức tu vi Quy Niết sơ kỳ tỏa ra từ Vương Lâm, Lăng Thiên Hậu lập tức chấn động. Đặc biệt hơn, ấn ký chu tước giữa trán Vương Lâm càng khiến ông ta kinh ngạc tột độ. Dấu ấn ấy chứng minh Vương Lâm có mối liên hệ sâu sắc với chu tước Thánh Hoàng. Dù vô cùng kiêng dè thân phận này, nhưng nỗi đau mất đồ đệ và sự nhục nhã năm xưa vẫn khiến Lăng Thiên Hầu quyết định ra tay. Kết quả của trận giao phong đã làm tất cả những người có mặt phải sửng sốt. Không ai ngờ rằng Vương Lâm, người chỉ mới đạt Quy Niết sơ kỳ, lại có thể đỡ được bá đạo kiếm khí của một cường giả Tịnh Niết trung kỳ như Lăng Thiên Hầu. Chỉ qua trận chiến đó, hàng loạt đại năng tại Thiên Vận Tông đã thực sự công nhận thực lực của hắn. Đồng thời, điều này cũng chứng minh hắn hoàn toàn có tư cách sở hữu và chấp trưởng Tiên Phủ lệnh bài. Tuy nhiên, chỉ có Vương Lâm mới hiểu rõ sự thật bên trong trận chiến ấy. Lăng Thiên Hầu thực chất đã cố ý nương tay và để lại đường lui. Nguyên nhân là bởi năm xưa, ông ta từng nhận ân tình từ chu tước Thánh Hoàng. Sau khi nhìn thấy ấn ký chu tước trên người Vương Lâm, trong lòng ông ta đã nảy sinh ý định kết giao thay vì đối địch đến cùng. Về sau, khi Vương Lâm và Thiên Vận Tử hoàn toàn trở mặt, cắt đứt tình nghĩa thầy trò, Lăng Thiên Hầu đã nhiều lần ra tay giúp đỡ hắn trong lúc nguy nan. Không những vậy, ông còn mời Vương Lâm đảm nhiệm vị trí Thái thượng trưởng lão của Đại La Kiếm Tông. Từ chỗ đối đầu nhau, hai người dần trở thành bằng hữu đúng nghĩa, có thể xem là không đánh không quen biết. Nếu thái độ của Lăng Thiên Hầu là âm thầm bày tỏ thiện ý, thì Thiên Vận Tử lại hoàn toàn khác. Mọi suy nghĩ và hành động của ông ta đều ẩn chứa sự tính toán sâu xa, từng bước đi đều được sắp xếp từ trước như một bàn cờ lớn. Sau khi trở về Thiên Vận Tông, Vương Lâm vẫn giữ lễ nghi, tiếp tục xưng hô với Thiên Vận Tử là sư tôn. Bề ngoài, mối quan hệ giữa hai người dường như vẫn hòa thuận như xưa, thế nhưng điều mà Thiên Vận Tử hoàn toàn không ngờ tới là tu vi của Vương Lâm đã tăng vọt đến cảnh giới Quy Niết. Ông ta càng không thể ngờ rằng Vương Lâm lại có thể đỡ được ba đạo kiếm khí của Lăng Thiên Hầu. Thậm chí, nhờ ấn ký chu tước trên người, Vương Lâm còn khiến Lăng Thiên Hầu vốn luôn kiêu ngạo và lạnh lùng phải sinh lòng kiêng dè, chủ động nhượng bộ. Không chỉ vậy, dấu ấn của sát lục tiên quyết từng đeo bám Vương Lâm trong quá khứ cũng đã hoàn toàn biến mất. Nếu lúc này Thiên Vận Tử ngang nhiên ra tay lấy mạng và khiến Vương Lâm bỏ mạng, ông ta không những mang tiếng xấu vì vô cớ sát hại đệ tử, mà còn có nguy cơ đắc tội về Tứ Thánh Tông, thế lực có nội tình cực kỳ hùng hậu. Quan trọng hơn cả, Tiên Phủ lệnh bài vẫn đang nằm trong tay Vương Lâm. Việc mở ra Yêu Linh Chi Địa và tìm kiếm Thanh Lâm Tiên Phủ mới là mục tiêu quan trọng nhất ở thời điểm hiện tại. Vì vậy, sau nhiều lần cân nhắc lợi hại, Thiên Vận Tử đành tạm thời đè nén sát tâm, chưa trực tiếp ra tay với Vương Lâm. Nhưng dù tính toán kỹ lưỡng đến đâu, ông ta vẫn bỏ sót một mắt xích cực kỳ quan trọng, người đó chính là Bạch Vi. Không ai ngờ rằng nàng lại âm thầm trao toàn bộ cực dương chi lực mà mình khổ công tu luyện cho Vương Lâm. Đây là loại sức mạnh mà Thiên Vận Tử đã theo đuổi và khao khát suốt cả cuộc đời. Trước đó, ông ta tin chắc Vương Lâm sẽ không dám nhận phần cơ duyên này nên mới không ngăn cản. Thế nhưng, Vương Lâm lại thản nhiên tiếp nhận.
Chính quyết định ấy đã hoàn toàn phá vỡ cho tình nghĩa thầy trò vốn đã mong manh giữa hai người. Từ thời khắc đó, Thiên Vận Tử thực sự nảy sinh ý định phải lấy mạng bằng được Vương Lâm. Tuy nhiên, ngay khi ông ta chuẩn bị ra tay, Lăng Thiên Hầu đã xuất hiện và cứu Vương Lâm rời đi. Sau hàng loạt âm mưu và tính toán, Thiên Vận Tử cuối cùng chẳng thu được bất cứ lợi ích nào, có thể nói ông ta đã rơi vào cảnh mất cả trí lẫn trải. Ngược lại, Vương Lâm lại thu được lợi ích khổng lồ sau khi hấp thụ thành công cực dương chi lực của Bạch Vi. Nhờ sức mạnh của Thiên Nghịch Châu, bên trong Thiên Nghịch Châu đã xuất hiện một bàn tay khổng lồ do Phong Tôn ngưng tụ. Bàn tay đó trực tiếp rút đi phần lớn nguyên lực của Thiên Vận Tử, đồng thời lấy đi một nửa nguyên lực của Lăng Thiên Hậu để truyền cho Vương Lâm hấp thụ. Nhờ vậy, tu vi của hắn lại tiếp tục tăng mạnh, thực lực vốn đã vượt xa tu sĩ cùng cảnh giới này càng trở nên đáng sợ hơn. Về sau, trong Thanh Lâm Tiên Phủ, Thiên Vận Tử vẫn không chịu từ bỏ ý định. Ông ta tiếp tục tìm cơ hội lấy mạng Vương Lâm để trừ hậu họa. Thế nhưng vào thời khắc quan trọng nhất, Chu Tước Thánh Hoàng Lộ Vân đã đích thân xuất thủ ngăn cản, cứu Vương Lâm thoát khỏi nguy hiểm, liên tiếp thất bại trong các kế hoạch của mình. Thiên Vận Tử cuối cùng chỉ còn cách rút lui trong bộ dạng đầy chật vật. Cũng từ đây, tình thầy trò cũng bước vào giai đoạn tan vỡ hoàn toàn, bắt đầu cho một cuộc chiến không khoan nhượng. Vậy thì liệu rằng Vương Lâm có thoát ra được khỏi lão quái này hay không nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!